chồng không thể dứt tình với người thứ ba, phụ nữ nên làm gì? Bi kịch lớn nhất trong cuộc sống hôn nhân chính là vợ không thể bỏ được chồng ngoại tình, còn chồng thì lại không thể bỏ được người thứ ba. Có một sự thật rằng đàn ông ngoại tình thường không muốn bỏ gia đình, mặc dù cho đó có thể là do lòng tham của mỗi người đàn ông, hoặc nói cho hay thì là thứ trách nhiệm ích kỷ, để rồi đến khi bị phát hiện, họ sẽ năn nỉ cầu xin người vợ tha thứ để được quay về, làm lại tất cả. Nhưng trong thâm tâm, họ lại không thể ngừng nhớ về người phụ nữ kia. Có thể đó là do bản năng của con người khi được thỏa mãn cảm giác vụng trộm. Nhưng đối với phụ nữ thì đây chính là bi kịch lớn nhất cuộc đời khi không thể bỏ được người chồng ngoại tình. Còn chồng thì không thể dứt tình được với người phụ nữ kia. Với những mẫu người đàn ông ngoại tình sau khi bị phát hiện sẽ quay về với vợ và gia đình, ngỡ tưởng sẽ quên đi hết về người phụ nữ thứ ba kia để bù đắp cho gia đình. Nhưng không, sau tất cả, người phụ nữ chính là người sẽ hứng chịu mọi tổn thương. Người đàn ông một khi đã ngoại tình thì không loại trừ có thêm lần nữa. Điều này dù đau khổ nhưng người phụ nữ vẫn luôn phải chấp nhận hoặc chọn lựa phương án từ bỏ. Đàn ông có thể tự ngụy biện cho bản thân khi cho rằng họ có tình cảm thật sự với người phụ nữ kia, hoặc họ đã chán gia đình. Còn người phụ nữ muốn níu kéo lại được đánh giá là cố chấp với hy vọng chồng sẽ trở về. Giá trị một cuộc hôn nhân, một gia đình nhỏ, tình yêu dành cho những đứa trẻ lớn hơn nhiều so với suy nghĩ buông tay ở phụ nữ. Phụ nữ sống vì con nhiều hơn là vì chồng. Có những người vợ thật sự vẫn còn yêu chồng quá nhiều. Họ có thể bao dung cho chồng ngoại tình, thậm chí chấp nhận tình cảnh chung chồng vì không muốn gia đình tan vỡ, con mất cha. Tuy nhiên, hãy có cách nhìn nhận vấn đề kỹ càng, cân nhắc để đôi bên cùng thoải mái, bởi đôi khi phương án chia tay chưa hẳn là bởi sự bế tắc của một cuộc hôn nhân hiện đại. Phụ nữ ở xã hội ngày nay từ chối sống vì người khác mà sẽ đặt lựa chọn vì bản thân mình, vì con cái để quyết định, và sau khi quyết định buông tay, tuyệt đối sẽ không bao giờ hối hận. Tâm sự yêu người thứ ba thật lòng. Tôi 34 tuổi, có vợ và con cái đủ nếp tẻ. Vợ chồng tôi không hòa hợp, vợ bảo thủ, luôn cho quan điểm của mình là đúng. Cuộc sống vợ chồng nhiều khi căng thẳng. Từ khi sinh con thứ hai đến giờ là 1 năm, chúng tôi chưa một lần làm chuyện ấy. Cảm giác ở bên vợ không còn cảm xúc. Cách đây 6 tháng, tôi quen em, làm chung công ty. Lúc đầu tôi nghĩ chỉ là tình đồng nghiệp. Em chưa biết tôi có gia đình. Một lần tình cờ gọi điện cho em giải quyết vấn đề công việc. Tôi thấy mình có tình cảm với em. Từ đó thường nhắn tin, gọi điện cho em. Chúng tôi chuyển qua hẹn hò. Em cũng thương tôi. Cái gì đến rồi cũng phải đến. Chúng tôi đi quá giới hạn. Tôi cảm thấy có lỗi với em vì giấu chuyện mình có gia đình. Còn em rất tin tưởng tôi. Giờ giữa em và gia đình, tôi không biết chọn ai. Tôi thương con, sợ chia tay vợ rồi con sẽ buồn. Còn với em, tôi như sống lại đúng bản chất đàn ông. Em rất ngọt ngào. Nếu nói ra sự thật tôi sợ em chịu không nổi. Tiếp tục giấu thì tôi có lỗi với em. Mọi người cho tôi lời khuyên. Tôi biết mình giấu em như vậy là ích kỷ, hèn mọn, nhưng tình cảm của tôi dành cho em là thật. Vâng, tôi cũng tin tình cảm của anh ấy dành cho em gái tội nghiệp đó là thật. Người ta nói, điều ngu ngốc nhất của một người đàn ông là hất đổ bát cơm của mình chỉ vì một tô phở.
Lúc vợ chồng lạnh nhạt với nhau một chút là rất dễ bỏ cơm ra ngoài, húp tạm bát phở. Nhưng người ta đi làm, đổ mồ hôi vì miếng cơm, chứ không phải vì miếng phở. Nếu anh ấy đã muốn vì tình mới, thì nên dứt khoát vợ con. Nếu còn thương nghĩ vợ con, thì tha cho tình mới. Tâm sự: làm gì khi chồng yêu người thứ ba? Em và chồng kết hôn được 7 năm, có một đứa con. Gần đây, em mang thai đứa thứ hai nhưng không may nên bị sảy. Vậy mà anh không mảy may quan tâm, lo lắng mà còn lạnh nhạt với em nữa. Em nghĩ là anh mất con nên anh buồn, nhưng đùng một cái anh không về nhà ngủ, mà còn thừa nhận với em là anh có người khác. Anh quen người đó 3 năm, mới qua lại gần đây, và anh nói rất thương người đó. Cũng không muốn mất người đó và vợ con. Anh nói, người đó nói với anh là người đến sau, nên trả anh về với vợ con. Mà em thấy anh buồn lắm, cũng ít nói chuyện với em nữa. Em phải làm sao? Em thật sự rất thương chồng, mà không muốn con em mất cha. Mà em thấy anh lạnh nhạt với em và con. Đáng buồn hơn là chồng em lại dành tình cảm thực sự cho cô gái đó, chứ không phải những cuộc vui qua đường chỉ để thỏa mãn nhu cầu. Tôi nhận thấy rằng dường như em thất vọng nhiều, nhưng cũng thật đáng khen cho lòng khoan dung của em. Tôi tin rằng chính bởi lòng khoan dung đó đã khiến em nhẹ nhõm đi phần nào. Em chỉ đang băn khoăn liệu mình nên ứng xử như thế nào thì sẽ tốt hơn cho tất cả mọi người. Đối phó với sự xuất hiện của người thứ ba xen vào chuyện tình yêu đôi lứa, hạnh phúc gia đình thật chẳng dễ dàng. Nếu rơi vào trường hợp này, sự bình tĩnh, tỉnh táo và độ lượng được đặt lên hàng đầu. Sẽ rất phải mệt mỏi vì phải nơm nớp lo lắng để giữ chồng, giữ người mình yêu, cực chẳng đáng chút nào.